tụ cá lóc kho, tô canh rau đắng, đượm làm sao tình nghĩa nhà quê, nhớ làm sao thuở còn bé bỏng, nhà ở xa trường, qua mấy nhịp cầu tre, bấm ngón chân chai bờ đất ruộng, trời mưa trơn trượt lối đi về. Đâu đó vẫn thoảng những câu thơ về miền quê mộc mạc dạng dĩ thân thương. Đâu đó nơi đây nhắc đến một thứ rau dân dã đời thường, cảm thấy nó quen quá, nó gần gũi với cuộc sống bình yên. Rau đắng, thứ rau dân dã của người Nam Bộ và Nam Trung Bộ, với những câu thơ, câu ca dao đi vào dân gian, đi vào lòng người ấm áp. Rau đắng sống tự nhiên ở những vùng ngập nước, đi dọc ở những vùng quê ruộng vườn Đồng Nai quê mình. Cứ chỗ nào có đất trũng, ẩm thấp, có nước là có thể trồng được loài rau này. Từ thời xa xưa, cây rau đắng biển đã được sử dụng trong y học với mục đích chính là tăng cường trí nhớ và tăng khả năng nhận thức. Loại thảo dược này cũng chứa một số hợp chất chống oxy hóa, có tác dụng hỗ trợ điều trị viêm đường hô hấp, viêm phế quản và một số hợp chất chống rối loạn ở ruột và dạ dày. Nên nếu vườn nhà mọi người mà có loại cây này thì đừng có nhổ bỏ nha. Hãy tận dụng nó để làm trà và một số món ăn ngon. Sau khi thu hoạch những cây rau đắng biển về thì mình sơ chế những phần lá non và thân non thì mình sẽ dùng để nấu một vài món ngon như là canh rau đắng hoặc là rau đắng xào tỏi. Còn những cây rau đắng già hơn thì mình sử dụng để phơi khô làm trà. Bữa trưa hôm nay mình sẽ làm 3 món: cá lóc kho tộ, canh rau đắng nấu cá lóc và món rau đắng xào tỏi. Cá lóc thì mình đã chuẩn bị trước và ướp gia vị sẵn rồi. Bây giờ mình chỉ cần nhắc nồi lên, cho một chút mỡ heo vào và một chút đường để làm nước màu kho cá. Với các món cá kho, thịt kho thì nhà mình thường hay sử dụng mỡ heo, thì nồi cá của mình sẽ thơm ngon và cảm giác như béo ngậy hơn. Khi nồi nước đường đã chuyển sang màu nâu vàng sóng sánh thì mình cho hành tỏi vào phi thơm, rồi xếp những miếng cá lóc đã ướp sẵn gia vị vào, đổ nước dừa xâm xấp mặt cá. Nhà còn ít tóp mỡ nên mình cho vào luôn. Tóp mỡ thơm mềm sẽ khiến nồi cá kho của mình thơm ngậy hơn. Quay qua bếp kế bên, mình bắt một nồi nước sôi để nấu canh rau đắng biển với cá lóc. Khi nồi nước canh sôi bùng lên thì mình cho vào một ít công gốc sông, chủ yếu là để nồi nước canh ngọt hơn. Sau đó thì cho cá lóc vào, nêm nếm một chút muối, một chút bột ngọt, một chút bột nêm theo khẩu vị của gia đình mình. Quay qua bên nồi cá lóc kho tộ thì cũng đã được 45 phút rồi. Mình dỡ nắp ra, thơm lừng luôn đó mọi người. Nhìn màu cá rất là đẹp, óng ánh luôn. Và thói quen của gia đình mình thường là hay kho cá thì sẽ cho thêm một chút nước mắm. Mình dùng nước mắm Chinsu ca cơm Biển Đông, loại ngon hảo hạng và độ đạm trên 40, cực kỳ thích hợp cho các món kho, hoặc pha chấm cũng đều ngon, cực kỳ thích hợp với khẩu vị của người miền Trung mình. Khi nồi nước canh sôi bùng lên một lần nữa thì mình thả rau đắng biển vào. Rau đắng biển có vị đắng nhẹ nhưng khi kết hợp với cá lóc đồng thì lại cực kỳ hòa hợp. Vị ngọt thanh của cá lóc đồng sẽ làm giảm bớt vị đắng của rau đắng biển, và đồng thời hương thơm đặc biệt của loài rau này cũng át đi khử bớt mùi tanh của cá lóc. Người xưa thường có câu ngọt lành rau đắng nấu canh mà. Đây là một loại canh cực kỳ thanh nhiệt, tốt cho sức khỏe trong mùa hè đó nha. Nấu xong nồi canh rồi, giờ mình bắt chảo lên bếp để làm món rau đắng xào tỏi. Cho chút mỡ heo vào, rồi cho tỏi vào phi thơm lên, rồi cho rau đắng biển vào, nên nếm thêm chút muối, chút tiêu, chút bột ngọt, chút bột nêm, vừa theo khẩu vị của gia đình mình thôi. Món này mình phải xào ở trên lửa lớn và đảo thật nhanh tay để cho rau đắng vẫn giòn và xanh. Xào nhanh tay tầm khoảng 2 phút thôi thì rau đắng biển của mình cũng đã chín, có màu xanh và rất giòn luôn. Hương tỏi thơm nồng hòa quyện với vị thanh mát của rau đắng biển. Ai mới ăn lần đầu thì có thể thấy là hơi đắng chút, nhưng mà ăn quen là sẽ ghiền đó nha.
Nồi cá lóc kho tộ của mình cũng đã xong rồi nè. Bây giờ thì dọn ra và chuẩn bị ăn cơm thôi. Cơm trưa hôm nay của nhà mình là có 3 món đó: cá lóc kho tộ, canh rau đắng nấu với cá lóc và rau đắng xào tỏi. Ai đang đến giờ ăn cơm thì cùng ăn với gia đình mình luôn nha. Sáng nay mình thu hoạch được nhiều rau đắng biển lắm. Nấu xong bữa cơm trưa mà còn dư quá trời luôn, nên mình đem phơi để làm trà rau đắng. Với tầm 3 hôm thì những cây rau đắng biển cũng đã khô lại rồi nè. Sau hơn 6 tháng khô hạn nắng nóng thì hôm nay Đồng Nai quê mình cũng đã có được cơn mưa đầu mùa. Sự biến đổi khí hậu trong những năm gần đây ảnh hưởng rất nhiều đến đời sống sinh hoạt của con người, đặc biệt là vấn đề sức khỏe. Vào những ngày giao mùa, mưa nắng thất thường, các triệu chứng viêm đường hô hấp thường khá phổ biến, đặc biệt là người già và trẻ nhỏ thường hay mắc loại bệnh này. Cây rau đắng biển là một loại thảo dược chứa rất nhiều hợp chất chống oxy hóa và là khắc tinh của các triệu chứng viêm đường hô hấp, nên người dân ở Đồng Nai quê mình thường hay phơi khô loại cây này để làm trà và sử dụng kết hợp với mật ong như một loại trà thảo mộc để điều trị các chứng ho, viêm mũi, viêm xoang. Và đây cũng là một loại trà thảo mộc có tác dụng tăng cường trí nhớ, tăng khả năng nhận biết, giảm mệt mỏi, lo âu. Nên nếu như bạn đang trong tình trạng áp lực công việc, căng thẳng mệt mỏi thì hãy pha ngay một ly trà thảo mộc rau đắng biển, kết hợp thêm một chút mật ong ngọt ngào để thư giãn nha.